sờ mũi, sờ mồm, sờ tai, sờ mắt, sờ mũi, sờ tai. Sờ tai, sờ mồm. Sờ mồm, sờ mắt, sờ mũi, sờ tai, sờ mắt, sờ mồm, sờ tai. Sờ tai, sờ tai, sờ mồm. Sờ mũi, sờ mồm, sờ tai, sờ mắt, sờ mũi, sờ tai. Rồi, tạm thời là hôm nay là Phương thắng, re cái, re cái. Rồi, Phúc cố gắng anh nha.